Xin chào mọi người đến với Anh Minh Review. Kết thúc tập trước, tại thời điểm mà Tần Trần cùng với Khô Lâu Đà Chủ rời khỏi Oan Hồn Chi Địa để quay trở về, thì lúc này, ở bên trong tòa cung điện đổ nát kia, mấy lão tổ của 7 đại vương triều cũng thu hoạch được khá lớn. Do được ý chí cường giả chọn chúng, nên tu vi của mấy người này đều đột phá đến nửa bước võ hoàng, ngay cả Huyết Thủ Vương và Lưu Thái cũng thuận lợi đột phá đến võ vương hậu kỳ, còn ba người Trác Thanh Phong thì thành công bước vào võ vương trung kỳ. Bởi vì thu hoạch lần này trong Thiên Ma bí cảnh quá lớn, nên ngay khi đột phá xong, rất nhiều vương triều đều dẫn theo người của mình rời đi luôn. Dù gì trước đó bọn họ hợp tác với nhau cũng chỉ là tiêu diệt Khô Lâu Đà Chủ mà thôi, hiện tại đối phương đã chạy mất, không rõ tung tích, thế nên cũng không cần thiết phải ở lại đây nữa. Theo đám võ giả rời đi, thì lúc này bên trong cung điện, ngoại trừ mấy bằng hữu của Tần Trần ra, thì cũng chỉ có lão tổ Lý Huyền Cơ của Đại Đường Vương triều và lão tổ Tái Lạc Xuyên của Long Nguyên Vương triều là còn lưu lại đây mà thôi. Ngay khi đám võ giả kia rời khỏi cung điện này, thì không lâu sau đó, Tần Trần và Đại Hắc Miêu cũng quay trở lại nơi đây. Đám người Lưu Thái thấy thế thì như trút được gánh nặng, tươi cười lên tiếng, "Trần thiếu, người rút cuộc cũng trở về, không có việc gì là tốt rồi." Về phía Huyết Thủ Vương, ngay khi nhìn thấy Tần Trần, thân hình hắn thoát một cái đã xuất hiện trước người Tần Trần, tươi cười lấy lòng nói, "Chủ nhân, người rút cuộc cũng trở về, những ngày này thuộc hạ chỉ biết chờ đợi trong lo lắng, nếu biết được chủ nhân đi nơi nào, thuộc hạ nhất định sẽ chạy tới, cùng chủ nhân bài ưu giải nạn." Tần Trần nghe vậy thì cười rộ lên nói, "Khó trách ngươi lại vui mừng như thế, nguyên lai đã đột phá đến võ vương hậu kỳ, xem ra cũng lấy được không ít chỗ tốt từ viễn cổ ý chí truyền thừa rồi." Nghe Tần Trần nói vậy, làm đám người có một ít nghi hoặc nhìn sang, vội vàng lên tiếng hỏi, "Trần thiếu, vừa rồi ở sâu trong Thiên Ma bí cảnh đã xảy ra chuyện gì, chẳng lẽ ngươi biết được gì đó sao?" Nghe đám người hỏi vậy, Tần Trần tươi cười lên tiếng nói, "Ta thấy mọi người ở đây có không ít ý chí cường giả nhập thể, ở trên con đường võ đạo đều có chỗ đột phá đi. Thật ra, thứ giúp mọi người đột phá đó chính là ý chí của viễn cổ cường giả nhân loại, do bản thiếu khi trước vô ý đem bọn họ thả ra ngoài, nên mới dẫn đến dị tượng như lúc trước." Nghe Tần Trần nói ra lời này, làm đám người không khỏi trợn mắt há mồm, không ai ngờ đến, Tần Trần đi truy sát Khô Lâu Đà Chủ, chẳng những không bị thương chút nào, mà trong lúc vô ý lại phóng xuất ra nhiều ý chí cường giả viễn cổ như vậy. Kinh ngạc qua đi, Lý Huyền Cơ liền hướng Tần Trần hỏi xem sự tình của Khô Lâu Đà Chủ như thế nào, có đuổi kịp được đối phương hay không. Tần Trần nghe vậy thì mỉm cười nói ra, "Chư vị, sự tình của Khô Lâu Đà Chủ đã giải quyết xong, từ nay về sau, mọi người cũng không cần phải lo lắng Khô Lâu Đà Chủ sẽ tạo ra nguy hiểm gì cho Bách Triều Chi Địa nữa." Nghe câu trả lời có chút không rõ ràng này của Tần Trần, Lý Huyền Cơ và Tái Lạc Xuyên ngưng thần nhìn sang, lên tiếng hỏi lại, "Tần thiếu hiệp, hẳn là ngươi đã đem Khô Lâu Đà Chủ triệt để chém giết rồi chứ?" Bởi vì không muốn đem sự tình nô dịch Khô Lâu Đà Chủ nói ra, nên Tần Trần cũng không có giải thích gì thêm về chuyện này, mà chỉ ngưng giọng nói, "Khô Lâu Đà Chủ hiện tại còn sống hay đã chết, hai vị không cần lo lắng, chỉ cần biết, từ nay về sau, Khô Lâu Đà Chủ sẽ không mang đến nguy hại gì cho Bách Triều Chi Địa là được rồi." Nhận thấy Tần Trần cũng không muốn nói ra chuyện này, nên Lý Huyền Cơ và Tái Lạc Xuyên cũng không có tiếp tục dò hỏi nữa, sau đó liền cáo biệt Tần Trần, rồi dẫn theo người của vương triều mình rời đi. Một lát sau, trong cung điện cũng chỉ còn lại mấy người Lưu Thái, cùng với đám võ giả của Đại Càn và Đại Ly Vương triều. Nhìn đám võ giả của hai vương triều này, Tần Trần cũng không có nhiều lời, trực tiếp mở miệng nói, "Cho các ngươi hai sự lựa chọn, thứ nhất là chết, thứ hai là thần phục Trần Đế Các, vì bản thiếu hiệu lực." Nghe Tần Trần nói vậy, một tên tam trọng võ vương trong đám người liền tiến lên, trầm giọng nói ra, "Cái gì, thần phục ngươi sao? Một lần muốn chiếm đoạt hai đại vương triều, ngươi không sợ nuốt không trôi sao?" Tần Trần nghe vậy cũng không có nói nhiều lời, Phiên Thiên Ấn liền xuất hiện trong tay, trực tiếp thả ra ngoài, trong nháy mắt đã đem tên võ vương vừa mới lên tiếng kia đánh thành một đống thịt nát, hồn phi phách tán. Xử lý xong tên này, ánh mắt băng lãnh của Tần Trần quét qua đám võ giả này một lượt, lạnh giọng nói, "Các ngươi còn có ai muốn chọn chết thì có thể mở miệng, bản thiếu sẽ đáp ứng ngay." Tần Trần nói thế, làm đám võ giả này không còn tên nào dám lên tiếng nữa, cả đám lập tức quỳ rạp xuống đất, cam nguyện thần phục Tần Trần. Về phía Tần Trần, hắn cũng không tiếp tục lời thừa, trực tiếp bố trí diệt hồn ấn vào trong đầu đám người này. Sau khi làm xong hết thảy, thì quay sang Huyết Thủ Vương lên tiếng, "Huyết Thủ Vương, ngươi vốn là võ vương của Đại Càn Vương triều, sau này việc chỉnh hợp hai đại vương triều này như thế nào, liền giao hết cho ngươi." Nghe được lời này của Tần Trần, làm Huyết Thủ Vương kích động không thôi, hắn nằm mơ cũng không tưởng tượng ra, tương lai bản thân sẽ trở thành người trưởng khống của hai đại vương triều, mà hết thảy những chuyện này chỉ vì hắn đầu nhập vào Tần Trần mà thôi. Cố gắng đè nén kích động trong lòng xuống, Huyết Thủ Vương cung kính chắp tay nói, "Thuộc hạ cam đoan sẽ hoàn thành nhiệm vụ." Đến đây cũng hết nội dung tập 372 của bộ Võ Thần Chúa Tể rồi. Để theo dõi tiếp nội dung các tập tiếp theo của phim, mọi người nhớ vào danh sách cuối video để xem nhé. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người.